Xin chào và chào mừng các bạn đã trở lại với Phân tích Game. Đến với series tóm tắt cốt truyện hay nhưng mà ít ai biết đến. Thì ở video này, Phân tích Game sẽ đem đến cho các bạn cốt truyện của tựa game phong cách vượt ngục A Way Out. Được phát triển bởi Hazelight Studio và phát hành bởi EA, ra mắt vào năm 2013. Nói sơ một chút về lối chơi của A Way Out, thì đây là trò chơi buộc chúng ta phải chơi ở chế độ multiplayer. Cụ thể là bạn và một người chơi khác sẽ nhập vai vào hai nhân vật cùng đồng hành trong cốt truyện và thực hiện phối hợp các chuỗi hành động một cách hợp lý để hoàn thành trò chơi. Điều khiến tựa game trở nên khó tiếp cận với mọi người chính là chế độ chia đôi màn hình. Điều này giúp người chơi có thể theo dõi tiến độ của người còn lại và điều đó khiến câu chuyện tổng thể của hai nhân vật luôn liên tục. Việc áp dụng thủ thuật này vào A Way Out đã góp phần không nhỏ trong việc tạo nên một câu chuyện có nhiều tình tiết và mang hơi hướng của những bộ phim hành động năm 1970. Câu chuyện trong A Way Out xoay quanh hai nhân vật là Vincent Moretti và Leo Caruso. Cả hai đều là tội phạm với các tội danh khác nhau. Vincent từng là nhân viên văn phòng của một ngân hàng, do tham tiền nên đã tham gia thực hiện các hoạt động phi pháp của những tổ chức tội phạm dẫn đến giết người, và điều đó khiến anh ta vào tù với mức án gần 14 năm. Leo, một tên tội phạm chuyên nghiệp, đầy kinh nghiệm, anh bị bắt trong khi đang thực hiện một vụ giao dịch kim cương, chịu án 8 năm tù dưới tội danh cướp có vũ trang và hành hung. Mọi chuyện bắt đầu vào mùa hè năm 1972 tại một nhà tù liên bang. Vincent Moretti vừa mới được chuyển đến nhà tù sau khi bị kết tội lừa đảo và giết người. Tại đây, Vincent bị giam kế bên Salim của Leo Caruso, một tên tù máu mặt đã chuyển đến đây hơn 6 tháng. Ngày hôm sau, trong giờ nghỉ tại sân bóng rổ, Leo bị một nhóm những tên tù tấn công. Vincent lúc đó cũng vô tình bị kéo vào rắc rối và thế là cả hai đã cùng nhau hạ gục những tên tù trước khi những cai ngục đến. Trong giờ ăn trưa tại căng tin, những tên tù kia vẫn không bỏ qua cho Leo và một lần nữa, Vincent lại chạy đến giúp đỡ. Kết quả cuộc ẩu đả là Leo và Vincent bị đánh bầm dập. Tại bệnh xá, Leo làm quen với Vincent và thuyết phục anh ta giúp mình. Cụ thể là Vincent sẽ đánh lạc hướng y tá và cai ngục, trong khi Leo sẽ lẻn ra ngoài và trộm một cái đục. Leo giấu cái đục sau một cửa sổ ở hành lang. Hôm sau tại sân bóng, Vincent nhận ra Leo đang có kế hoạch vượt ngục nên đã chủ động bắt chuyện. Leo ban đầu tỏ vẻ từ chối và yêu cầu Vincent tránh xa chuyện này. Nhưng cuộc hội thoại trở nên căng thẳng sau khi Vincent nhắc đến cái tên Harvey. Leo đẩy Vincent vào tường và yêu cầu Vincent nói ra mối quan hệ giữa anh ta và Harvey. Vincent nhanh chóng giải thích rằng anh cũng có mối thù với tên Harvey. Cụ thể là hắn ta đã giết người thân của Vincent và anh cần phải thoát khỏi đây để truy lùng hắn. Cuộc đối thoại kết thúc trong im lặng. Tối hôm đó, Leo đã suy nghĩ và nói chuyện với Vincent. Leo nhấn mạnh rằng kế hoạch này là của anh ta, nên Vincent nếu muốn tham gia thì sẽ không được gây rắc rối. Và thế là trong tối hôm đó, cả hai quyết định hợp tác cùng nhau trong kế hoạch tẩu thoát khỏi nhà tù. Cả hai chuẩn bị rất kỹ lưỡng và cố gắng lường trước tất cả mọi tình huống xấu nhất có thể xảy ra. Bước đầu tiên là hợp tác với một gã tù nhân làm công việc chuyển thư trong nhà giam để tuồn chiếc đục mà Leo ăn trộm vào phòng Salim. Bước tiếp theo là tìm cách đưa khăn tắm trong phòng giặt ủi vào đường ống thông hơi để có thể buộc thành dây và trượt xuống hệ thống cống ngầm của nhà tù. Bước cuối cùng là ăn cắp một chiếc cờ lê để mở cửa tầng hầm dẫn lên sân thượng. Hôm sau, tại phòng ăn, Leo báo với Vincent rằng có một cơn bão sẽ ập đến vào tối nay và đó chính là thời điểm tốt để vượt ngục. Khi đang rời khỏi nhà tù, một tai nạn xảy ra khiến cả hai bị phát hiện. Họ phải chạy trốn vào rừng trước sự truy đuổi của cảnh sát tuần tra. Tên trùm tội phạm Harvey cũng nhận được tin Leo đã vượt ngục và hắn giao nhiệm vụ cho một tên đàn em phải tìm và giết cho bằng được Leo. Sau khi trốn sâu vào rừng và tạm thời thoát khỏi sự truy đuổi của cảnh sát, hai người bạn dừng chân tại túp lều bị bỏ hoang trên một con đèo. Tại đây, Vincent tiết lộ sự thật về mối thù của anh với Harvey. Vincent kể rằng anh từng là một nhân viên ngân hàng, gặp được Harvey thông qua lời giới thiệu của người anh trai Gary. Khi Vincent muốn chấm dứt với Harvey vì thấy việc rửa tiền ngày càng trở nên quá mạo hiểm, Harvey đã cho người giết anh trai của Vincent và đổ hết tội lên đầu của anh ta, khiến anh phải ngồi tù. Đi đến một nông trại của một cặp vợ chồng già, cả hai nhận ra rằng họ đã bị truy nã trên toàn bộ phương tiện truyền thông. Sau khi đánh lạc hướng cặp vợ chồng già bằng việc thả những con ngựa, họ đột nhập vào nhà để thay quần áo mới. Mở cửa nhà kho, họ tìm thấy một chiếc xe và quyết định sửa chữa để sử dụng nó. Một lúc sau, cặp vợ chồng già đã phát hiện ra họ và báo cảnh sát. Vincent và Leo ngay lập tức bị một nhóm cảnh sát truy đuổi và đẩy họ đến một con sông. Cả hai nhanh chóng sử dụng con thuyền được tìm thấy gần đó để trốn đi. Khi đang di chuyển trên sông, thuyền của họ gặp phải một con thác lớn, khiến chiếc thuyền bị hư hỏng nặng, nhưng may mắn rằng họ vẫn an toàn. Leo sau đó quyết định kể cho Vincent về câu chuyện của mình với Harvey. Trước khi ngồi tù, Leo và Harvey thường thực hiện các vụ mua bán cùng nhau. Trong một vụ giao dịch kim cương, Harvey đã lật mặt, bắn chết đối tác và cướp tiền hàng từ Leo.
Sau đó, Harvey tấn công Leo khiến anh bất tỉnh và khi thức dậy, Leo thấy mình đã bị cảnh sát bao vây và lãnh mức án 8 năm tù. Lúc này Vincent và Leo mới thực sự tin tưởng lẫn nhau và họ quyết định thực hiện mục đích tìm cho ra Harvey để báo thù. Leo nói rằng Harvey là một tên trùm khét tiếng trong giới xã hội đen. Tuy tìm kiếm hắn sẽ không dễ dàng nhưng có một kẻ tên là Ray biết về vị trí của Harvey. Họ đi về khu ổ chuột để gặp lại Linda, vợ của Leo cùng với người con trai Alex. Linda tiết lộ rằng Ray hiện đang làm quản lý tại một công trường. Tại công trường ngay khi nhìn thấy Leo, Ray đã bỏ chạy nhưng hắn đã bị cả hai bắt lại. Ray nói rằng hắn không biết vị trí chính xác của Harvey, chỉ biết rằng Harvey đang đâu đó tại Mexico. Vincent nói rằng anh có đầu mối có thể đưa họ đến Mexico, nhưng họ cần trang bị tốt hơn và quan trọng nhất là tiền. Sau đó, Leo chở Vincent đến một trạm xăng. Họ cướp tiền trong cái sắt ở đó và trốn đi. Liên hệ với một tay buôn vũ khí tên là Jasmine. Ban đầu Jasmine tỏ vẻ không muốn giao dịch vì không tin Vincent, nhưng vì món nợ trước đây với Leo, giao dịch đã được thực hiện. Khi Leo và Vincent vừa rời đi, Jasmine lật mặt, gọi điện cho tay sai của Harvey, tiết lộ về vị trí của Leo. Để liên lạc với đầu mối, Vincent đã đến một nhà hát trong thị trấn, sử dụng điện thoại công cộng và liên hệ với người bạn là Emily, đặt một chiếc máy bay để đến Mexico. Sau cuộc nói chuyện thì một tên sát thủ xả súng vào họ. Hắn truy lùng cả hai vào trong nhà hát nhưng cuối cùng vẫn bị phục kích và tiêu diệt. Leo bắt đầu lo lắng rằng họ sẽ bị truy xét đến cùng. Cách duy nhất để chấm dứt điều này là phải đến Mexico và giết Harvey càng nhanh càng tốt. Leo nhận thấy Vincent đang suy nghĩ điều gì đó. Hỏi ra thì biết là vợ Vincent đã sinh em bé tại bệnh viện. Đồng cảm với Vincent, Leo quyết định gác việc truy sát Harvey sang một bên và giúp đỡ Vincent để anh được gặp vợ và con. Tại bệnh viện, khi Vincent đang nói chuyện với vợ thì Leo nhìn thấy cảnh sát đã bao vây tòa nhà. Sau một hồi chạy trốn căng thẳng, cả hai đã lên xe và trốn thoát thành công khỏi đó. Không một chút do dự, hai người bạn nhanh chóng tìm gặp Emily để bay đến Mexico. Họ dự định sẽ nhảy dù xuống khu vực được cho là điểm hoạt động băng đảng của Harvey. Trong lúc đó, tên Ray ở khu công trường đã bị bắt và được đưa đến Mexico để thủ tiêu do tiết lộ vị trí của băng đảng. Harvey lúc này biết rằng Vincent và Leo đang truy lùng hắn nên đã tăng cường thêm các tay súng phòng thủ. Một lúc sau, hai người bạn đã có mặt gần điểm hoạt động bí mật. Cả hai đột nhập vào căn cứ của Harvey, giết những tên đàn em và bắn trọng thương hắn ta. Ngồi tại phòng họp với vết thương, Harvey yêu cầu thương lượng với Leo rằng nếu anh để hắn sống, hắn sẽ giao cho anh viên kim cương. Đột nhiên, Harvey trở mặt và khống chế Vincent, nhưng sau đó họ đã làm chủ tình hình và tên trùm tội phạm Harvey đã không thoát được cái chết. Hoàn thành nhiệm vụ, cả hai lên máy bay rời khỏi Mexico. Trên đường về, họ đã có một cuộc nói chuyện thú vị và ngay lúc này, Vincent và Leo đã chấp nhận tin tưởng và quan tâm nhau như những người bạn. Vài tiếng sau, máy bay đã gần đến nơi hạ cánh. Ngay khi bước xuống, cả hai bất ngờ bị cảnh sát bao vây. Phi công Emily lộ diện là một cảnh sát chìm, còn Vincent thực chất không phải là một tên tội phạm đang lãnh án tù và càng không bị vu oan vào một tội danh nào cả. Mà ngay từ đầu, Vincent là cảnh sát chìm đã theo dõi vụ án về viên kim cương từ lâu. Đối tác mua hàng bị giết trong vụ giao dịch kim cương của Leo chính là Gary, anh trai của Vincent. Gary là một cảnh sát chìm, đứng ra đóng vai vị khách mua kim cương, nhưng hành động bất ngờ của Harvey khiến cho kế hoạch của Vincent thất bại. Chính bởi thế mà Vincent vô cùng hối hận và tự giày vò bản thân rằng anh chính là nguyên nhân dẫn đến cái chết của anh mình. Từ đó, Vincent đã dàn xếp kế hoạch tiếp cận Leo tại nhà tù và hỗ trợ anh ta trong việc vượt ngục. Mọi thứ từ đầu đến cuối, tất cả đều nằm trong kế hoạch của Vincent. Nhận ra mình bị lừa, Leo tức giận khống chế Vincent làm con tin, lấy một chiếc xe cảnh sát và tìm cách bỏ trốn. Một cuộc truy bắt đã diễn ra và kết quả là xe của Leo đâm xuống nước. Rời khỏi xe, Leo lao lên một chiếc cano trong khi Vincent leo lên trực thăng của Emily và truy đuổi phía sau. Cuộc rượt đuổi dẫn cả hai đến một nhà kho và tại đây hai người bạn đã đối đầu lẫn nhau.
Và thế là Leo đã hạ được Vincent. Trong lúc hấp hối, Vincent đã đưa cho Leo một lá thư. Và đây chính là lá thư mà anh đã viết cho vợ mình trên đường về từ Mexico. Leo cũng biết điều đó và cầm lấy lá thư. Cả hai đều hiểu rằng dù sao đi nữa, họ cũng từng là bạn. Và đây là sự tôn trọng cuối cùng mà họ có thể dành cho nhau. My letter to Carol. Carol, I just want to say that I'm so sorry. I'm sorry for the broken promises and not being there when you needed me. I'm sorry for no longer being the man you fell in love with. My biggest regrets are all the moments we didn't get to spend together. From now on, I don't want to miss a second together with you and our beautiful daughter. If you let me, I'll be the husband you once loved and the father I know I can be. Yours forever, Vincent. Sau khi Carol, vợ của Vincent nhận được lá thư, Leo chạy về khu nhà nghỉ, chuẩn bị đồ đạc để đưa vợ con trốn đến một nơi thật xa và mãi mãi không bao giờ quay trở lại. Câu chuyện của hai người bạn cho ta hiểu rằng lòng tin là thứ có thể được xây dựng từ nơi tối tăm giữa những người xa lạ và cũng có thể bị hủy hoại ở thời khắc tốt đẹp giữa những người bạn. Lòng tin và những người nắm giữ nó là thứ quan trọng nhất, là điểm dựa tinh thần cho những lúc khó khăn, là vũ khí giúp bạn vượt qua những thử thách, là nhà nơi bạn có thể trở về và quan trọng là lối thoát khỏi những tù túng trong cuộc sống của bạn. Và đó là tóm tắt cốt truyện của tựa game A Way Out. Các bạn cảm thấy câu chuyện này như thế nào? Hãy để lại comment bên dưới nha. Và đừng quên bỏ lại một like, share và theo dõi cho phân tích game. Mình là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nhé.